Chiến tranh đã kết thúc nhưng 76,9 triệu lít chất diệt cỏ, trong đó có 49,3 triệu lít chất da cam có chứa dioxin mà quân đội Mỹ đã rải xuống môi trường Việt Nam vẫn tiếp tục đe dọa sức khỏe của người dân sống tại các khu vực ô nhiễm dioxin. Nhiều sân bay và khu căn cứ quân sự cũ của Mỹ như sân bay Biên Hòa, Đà Nẵng, Phú Cát được sử dụng làm nơi tập kết chất diệt cỏ. Người dân sống tại các điểm nóng dioxin này đang phải đối mặt với những nguy cơ về sức khỏe do phơi nhiễm với dioxin trong môi trường, đặc biệt do tiêu thụ thực phẩm nuôi trồng tại vùng ô nhiễm. Độ dioxin nó tập trung ở dưới, nó bị mưa xói mòn, nó chảy xuống các cái trầm tích đất và đặc biệt là các cái ao nước như thế này. Thế và dưới những cái ao ấy thì ai cũng biết là dioxin cái thời gian bán phân hủy của nó là rất lâu, kéo dài phải đến hàng chục năm. Thế cho nên là nó vẫn còn tồn tại ở đấy. Thế và những cái động vật nằm trong cái chuỗi thức ăn của người nó ăn những cái trầm tích ấy, hoặc là ăn những cái thực vật mọc lên từ các cái trầm tích ấy, trong đó có dioxin. Ăn thì nó vào trong cơ thể của người, thế và từ đấy nó có thể gây nhiều loại bệnh khác nhau. Khi tôi được biết về mức độ ô nhiễm tại các khu vực sân bay, tôi nghĩ chúng ta không nên chờ thêm một giây phút nào nữa mà phải hành động ngay. Việc tẩy độc triệt để dioxin tại Việt Nam hiện nay rất phức tạp và cần nhiều thời gian. Chính vì vậy, điều chúng ta có thể làm được ngay là hướng dẫn cho người dân phòng nhiễm dioxin qua thực phẩm. Năm 2006, chúng tôi đã hỗ trợ cho Ủy ban 33 và Bộ Tài nguyên Môi trường thực hiện một loạt nghiên cứu khảo sát các khu vực bị nhiễm dioxin ở sân bay và các khu vực lân cận. Năm 2007, Hội Y tế Công cộng Việt Nam đã triển khai các hoạt động xây dựng chương trình can thiệp tại Biên Hòa. Đầu năm 2009, tiếp nối thành công của chương trình can thiệp tại Biên Hòa, Hội Y tế Công cộng Việt Nam tiếp tục nhân rộng mô hình can thiệp tại điểm nóng sân bay Đà Nẵng. Mục tiêu của chương trình can thiệp là giảm thiểu tác hại sức khỏe do dioxin gây ra cho người dân sống tại các khu vực lân cận điểm nóng, thông qua việc giảm phơi nhiễm dioxin do tiêu thụ các thực phẩm nguy cơ được nuôi trồng tại điểm nóng. Với mục tiêu này, chương trình đã tập trung truyền thông một cách sâu rộng tới người dân sống tại 2 phường sát sân bay Biên Hòa và 4 phường gần sân bay Đà Nẵng. Chúng tôi thì tập trung quan tâm đến những cái đối tượng nhiễm mới và phòng tránh việc nhiễm mới của những cái người cư dân đang sống lân cận cái khu vực có ô nhiễm dioxin, trong khu vực có ô nhiễm dioxin lân cận với các điểm nóng tại sân bay, ví dụ như sân bay Đà Nẵng. Trước khi triển khai can thiệp, Hội Y tế Công cộng Việt Nam đã tiến hành các khảo sát, đánh giá thực trạng ô nhiễm dioxin tại địa bàn triển khai. Chương trình cũng thực hiện đánh giá kiến thức và thực hành của người dân về dự phòng phơi nhiễm dioxin qua thực phẩm. Kết quả khảo sát tại Biên Hòa và Đà Nẵng trước can thiệp đều cho thấy kiến thức và dự phòng phơi nhiễm dioxin qua thực phẩm của người dân còn rất hạn chế. Qua cái khảo sát của chúng tôi, cả thực địa cũng như qua điều tra hộ gia đình, thì thấy người dân ở đây vẫn có những hành vi nguy cơ cao. Ví dụ như quý vị bạn có thể thấy là người dân hiện nay vẫn đang câu cá tại các cái khu vực mà đã được xác định là ô nhiễm dioxin. Ngoài ra người dân cũng vẫn là trồng một số loại cây mà có nguy cơ, ví dụ vẫn trồng bí ngô cũng khá là nhiều. Ngoài ra họ cũng có thể là vừa nuôi gà, thì đấy những cái thực phẩm nguy cơ cao mà đã được khuyến cáo là không nên nuôi trồng, sử dụng, tiêu thụ, bán, ăn. Ngoài ra có nhiều cái loại rau mà mặc dù cái bản thân cái rễ nó không hút dioxin, nhưng nếu trồng ở các cái khu vực này thì cái lá và cái thân nó có thể vẫn là bám đất, mà đất ở đây là bị nhiễm dioxin. Vậy thì nếu người dân mà rửa không sạch cái đất bụi bám ở trên các cái loại là rau ăn lá mà họ ăn vào thì vẫn có khả năng nhiễm dioxin. Chương trình can thiệp dự phòng phơi nhiễm dioxin qua thực phẩm bao gồm 3 cấu phần chính: đào tạo tập huấn, truyền thông và vận động chính sách. Hoạt động tập huấn có sự tham gia của các chuyên gia trong lĩnh vực sức khỏe môi trường, y tế công cộng và chuyên gia dinh dưỡng. Thông qua hoạt động tập huấn, các tuyên truyền viên đã được tập huấn các kiến thức, kỹ năng để tuyên truyền tại cộng đồng. Tuyên truyền viên cũng được trang bị các kiến thức về các thực phẩm nguy cơ nhiễm dioxin nếu được nuôi trồng tại địa phương. Đặc biệt, các biện pháp dự phòng phơi nhiễm dioxin qua thực phẩm cũng được phổ biến chi tiết. Thực trạng phơi nhiễm dioxin và các tác hại của dioxin tới sức khỏe con người cũng được chia sẻ tại buổi tập huấn. Tuyên truyền viên đã được trang bị sổ tay tuyên truyền. Sau đó, đội ngũ tuyên truyền viên được phân công tới các phường để tuyên truyền tại từng hộ gia đình. Cấu phần thứ hai của chương trình can thiệp là truyền thông trực tiếp tại hộ gia đình, thực hiện bởi những tuyên truyền viên được lựa chọn từ lớp tập huấn.
Đối tượng tuyên truyền được chú trọng là phụ nữ, là đối tượng chế biến thực phẩm chính trong gia đình. Các tuyên truyền viên tới từng hộ gia đình để tư vấn chi tiết và hướng dẫn cho người dân cách dự phòng phơi nhiễm dioxin. Hiệu quả của biện pháp truyền thông này là người dân sẽ được cung cấp những thông tin chính xác về dioxin, từ đó biết cách bảo vệ sức khỏe cho bản thân và những người xung quanh. Các tài liệu truyền thông dự phòng phơi nhiễm dioxin như tờ rơi, tờ tranh được thiết kế phù hợp với thực tế tại địa phương và được phát tận tay cho người nội trợ chính trong gia đình. Tờ tranh được dán trên tường bếp tại từng hộ gia đình để người nội trợ có thể tra cứu và nhớ được các thông tin quan trọng về các biện pháp giúp giảm thiểu phơi nhiễm dioxin cho bản thân và cho gia đình. Họ khuyến cáo người dân như thế nào? Cái gì nên ăn và cái gì thì nên tránh? Nên cá rồi là nếu mà cá nuôi á, là ở trong vùng trong á, là coi như điện vàng, điện ngọc rồi đem ra thì mình nên ăn. Còn nếu mà coi như ở đây á, là coi như ở phường Hòa Khê, nói chung là coi như là An Khê nói chung là coi như mình cũng không nên hạn chế, nên coi như không nên ăn những cái con cá mà họ nuôi hoặc là họ bớt ở dưới hồ rồi đây. Vì ở dưới nó là nước á, là từ phi trường đi ra hoặc là nhiễm đất ở dưới đất á, là coi như nó lên là coi như không nên coi như mua ăn cá ở nên vườn Hòa Khê nên nhiều. Bên cạnh việc truyền thông trực tiếp tới từng hộ gia đình, chương trình còn xây dựng các tờ rơi khổ lớn để dán tại các khu vực chợ, giúp người dân tiếp cận thông tin một cách dễ dàng và biết cách lựa chọn thực phẩm an toàn khi đi chợ. Hơn nữa, các tuyên truyền viên còn thực hiện các hoạt động truyền thông cho các buổi họp tổ dân phố, họp hội phụ nữ, họp hội nông dân. Các bài phát thanh trên loa về dự phòng phơi nhiễm dioxin cũng được thực hiện. Toàn bộ quá trình triển khai các hoạt động can thiệp được các cán bộ giám sát của Hội Y tế Công cộng Việt Nam và Hội Y tế Công cộng tại địa bàn can thiệp giám sát chặt chẽ. Cấu phần quan trọng thứ ba trong mô hình can thiệp là vận động chính sách liên quan đến vấn đề phơi nhiễm dioxin. Hoạt động này nhằm khuyến cáo cho các nhà hoạch định chính sách tại địa phương ban hành các quy định phù hợp liên quan đến dự phòng phơi nhiễm dioxin do tiêu thụ các thực phẩm nguy cơ trên địa bàn. Hội Y tế Công cộng Việt Nam đã cung cấp các tài liệu như các kết quả đánh giá, kết quả nghiên cứu, đặc biệt là tờ khuyến nghị chính sách cho các nhà hoạch định chính sách để đưa ra các khuyến nghị phù hợp. Các thông tin mà Hội Y tế Công cộng Việt Nam cung cấp đã nhận được sự quan tâm của các nhà hoạch định chính sách tại địa phương. Cũng đã có văn bản cấm cái đánh bắt cá cũng như là khai thác các cây trồng, đặc cụ thể là ngò sen. Vừa rồi thì Hội Y tế Công cộng Việt Nam cũng đã có phối hợp với Hội Y tế Công cộng thành phố Đà Nẵng có một buổi làm việc với Ủy ban nhân dân phường và hai bên đã thống nhất với nhau là sẽ có những văn bản mạnh mẽ hơn trong việc nghiêm cấm đánh bắt, các sử dụng các thủy hải sản. Đưa ra các biện pháp dự phòng phơi nhiễm với. Sau khi triển khai các hoạt động can thiệp, kiến thức của người dân tại Biên Hòa và Đà Nẵng đã được cải thiện đáng kể. Kết quả đánh giá cho thấy người dân đã nắm được các kiến thức quan trọng để dự phòng phơi nhiễm dioxin qua thực phẩm, đặc biệt là việc không mua các thực phẩm không rõ nguồn gốc. Mô hình can thiệp và các thành công ban đầu tại Biên Hòa và Đà Nẵng đã được chia sẻ từ các chuyên gia trong lĩnh vực phòng chống thảm họa dioxin, các nhà khoa học trong và ngoài nước thông qua các hội nghị, hội thảo, các khóa học, các buổi họp nhóm hoạt động về dioxin trong nước và quốc tế. Kết quả của chương trình can thiệp đã được trình bày tại các hội nghị quốc tế về dioxin và các chất hữu cơ bền vững, Dioxin 2008, Dioxin 2010, 2011 tại Birmingham, Texas và Brussels, cũng như tại các hội thảo trong nước và các buổi họp nhóm hoạt động về dioxin. Gần đây, tuần đầu tháng 7 năm 2011, một lần nữa, Hội Y tế Công cộng Việt Nam đã chia sẻ các hoạt động tại Đà Nẵng tại phiên họp và nhận được sự quan tâm của đại diện đến từ nhiều tổ chức trong nước và quốc tế. Hội Y tế Công cộng Việt Nam hy vọng rằng mô hình can thiệp này sẽ được mở rộng ra các điểm nóng nhiễm dioxin khác tại Việt Nam, góp phần giảm thiểu nguy cơ sức khỏe do phơi nhiễm với dioxin cho người dân tại các điểm nóng. Look